Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn mẫu túi số 78 nha. Thì cái mẫu túi này theo cái form mẫu túi trống số 52 á, mình kết hợp với lại móc cái hoa hồng, móc cái phần móc quai nè, móc viền, còn cái canvas là mình theo chữ thập nha các bạn. Ở đây mình sử dụng cái sợi dẹp bóng á, cho nên cái sợi các bạn sẽ nhìn nó sẽ bóng đẹp hơn là cái sợi dệt trơn nha. Ngang túi của mình là khoảng 20 cm nha. Còn cái chiều cao thì tầm khoảng 18 cm. Cái phần rộng hông á các bạn thì nó khoảng 7.5 đến 8 cm nha. Còn tùy theo cái độ phồng của lúc mà mình ráp á, cho nên nó không có chính xác ha. Bên trong thì sẽ có một ngăn có dây kéo và một ngăn phụ không dây kéo như thế này. Khoen quai này các bạn kết hợp giữa mình cầm tay hoặc là mình nếu mà muốn dây đeo thì các bạn sẽ đeo vô cái phần này nha. Rồi bây giờ là cái phần mình giới thiệu nguyên phụ liệu nha các bạn. Thì cái này hướng dẫn mà cắt canvas thì mình sẽ đăng một cái video riêng nha. Còn ở đây thì mình chỉ nói về cái sản phẩm mình đã cắt canvas sẵn. Thì sẽ bao gồm 8 chi tiết, sẽ có 2 mặt thân chính nè. Phần hông mình cũng sẽ có 2 miếng đã bỏ lỗ sẵn cho các bạn luôn ha. Rồi phần đáy thì mình cũng đã chấm sẵn 4 cái lỗ để mình chừa lỗ gắn cái chân đế ha. Ở đây là cái miếng nhựa làm phần quai. Về phần sợi thì các bạn sẽ dùng 2 cuộn sợi dẹp bóng nha. Ở đây là mình đang hướng dẫn các bạn là màu đỏ đô á, đây đỏ đô nè. Nhưng mà tại vì đỏ đô mình đăng hết cho nên mình giới thiệu màu đỏ tươi nha, tùy theo các bạn. Tại vì sợi dẹp bóng này màu nào mình thấy lên túi nó cũng sang, cũng đẹp hết á. Bạn nào có nhu cầu thì cứ liên hệ mình đi, mình gửi bản màu cho chọn ha. Một cái cuộn như thế này là nó tới 200g bạn nha các bạn. Thì mình xài một túi thì không có hết 2 cuộn đâu. Rồi một cái dây kéo 2 chiều, một cái bộ dây lót gồm 3 cái ba miếng như thế này ha. Các bạn nhớ là khi mà các bạn may lót á, thì cái miếng mà có dây kéo thì các bạn may cho thân sau nha. Còn cái phần này mình sẽ cắt đi bỏ, còn cái phần này các bạn sẽ may cho thân trước với lại phần đáy luôn á, là để liền như vậy các bạn cắt, chứ các bạn đừng có cắt rời nha. Tại mấy bạn hay bị làm hư cho nên mình dặn trước như vậy cho chắc ăn. Rồi cái miếng nhựa này để làm cho cái sản phẩm của mình ở mặt sau đó thêm cái độ nặng, nó chì lại. Nếu không thì cái phần hoa phía trước á, các bạn nó nặng quá nó sẽ đổ cái túi mình về phía trước á. Thì cái này mình đã cắt sẵn với lại bỏ lỗ sẵn như thế này luôn ha, 2 miếng như thế này luôn. Cặp khoen để mình gắn trên quai thì mình lúc nào cũng sẽ có thêm cái dít dài kèm theo khoen như thế này nha các bạn. Chân đế dạng dít nè, cước nẹp, cước may dây kéo. Rồi như vậy là xong cái phần nguyên phụ liệu rồi. Còn cái phần dụng cụ thì thường thì nó cũng là những cái cơ bản thôi, nhưng mà cái túi này á nó hơi đặc biệt xíu là mình dùng tới 3 cái kim móc lận các bạn. Mình sẽ dùng 3 size kim nha. Một cái kim 2mm như thế này mình dùng để móc viền canvas, còn kim 2.5 là để móc cái phần quai, còn kim 3.0 là để mình móc cái hoa nha. Thường là dụng cụ giống như kim móc, kim thêu với lại đánh dấu, kim khâu này nọ đồ, là mấy cái đó là dụng cụ. Tại vì các bạn mua một lần rồi thì dùng hoài, cho nên là mình sẽ không tính vào trong cái set nguyên liệu đâu. Khi nào các bạn chưa có cái gì thì các bạn mua bổ sung thêm giúp mình ha. Thông tin liên hệ mình để ở trên màn hình nha. Trước khi móc viền xung quanh canvas này thì mình sẽ nhờ các bạn lưu ý cho mình chút xíu là khi mình móc
viền cái phần hông với lại phần đáy là mình phải kẹp một lúc 2 miếng như thế này nè, mình móc luôn nha các bạn, chứ không phải là mình móc từng miếng xong rồi mình ghép lại. Cái thứ hai là mình sẽ không có nẹp cước nha các bạn, mình sẽ không có nẹp cước cái phần đáy với lại phần hông nha, mình chỉ nẹp cước những cái miếng tròn như thế này nè, tại vì nó có nhiều đường cắt á, bắt buộc thì mình phải nẹp cước vô ha. Còn những cái mà hình chữ nhật như vậy là không có nhất thiết phải nẹp cước nha các bạn. Cái thứ thêm một cái nữa là ví dụ như mình sẽ hướng dẫn các bạn móc viền cái phần hông này, rồi các bạn xem như vậy cả, các bạn móc cái phần đáy cũng tương tự như vậy thôi, tại vì nó là hình chữ nhật á, nó không có bị ảnh hưởng bởi những cái đường cắt á, cho nên mình sẽ không có hướng dẫn nhiều á, tại vì sẽ lưu bù thêm dài dòng cái video mình ha. Rồi các bạn chú ý cho mình khi kẹp cái phần hông này, các bạn lưu ý là phải kẹp cho 4 cái lỗ này nó thẳng với nhau nè, không có bị lệch ha. Các bạn kẹp mà ngược vậy thì mấy cái lệch này, cái lỗ này bị lệch lỗ rồi đó, nó sẽ bị lệch ha. Nhớ cho mình là kẹp cho mấy cái lỗ này nó khớp với nhau. Rồi các bạn sẽ dùng cái kim móc 2.0mm cho mình nha. Đây, 2 sẹt 0 bằng 2mm nè. Rồi mình sẽ bắt đầu từ phần góc. Các bạn móc lên cho mình một bính nha. Sau đó mình sẽ móc 2 mũi đơn vào chung một cái lỗ. Các bạn nhớ cho mình là đưa cái phần mặt nhám về phía trước nha các bạn. Nếu mà các bạn quên á, thì cũng không sao, nhưng mà tốt nhất thì mình nên đưa mặt nhám về phía trước, thì mình thấy cái sản phẩm mình khi thêu á, nó sẽ nổi cái phần sợi chỉ nó lên đẹp hơn là mình đưa mặt bóng ra ngoài ha. Vừa móc mình vừa kẹp sợi thừa nè. Rồi những cái mũi, những cái lỗ mà theo đường thẳng á, thì các bạn chỉ cần móc cho mình mỗi một lỗ là một mũi đơn nha. Một lỗ móc một mũi đơn, vừa móc vừa kẹp sợi thừa cho mình. Các bạn thấy là mình móc 2 miếng canvas cùng một lúc ha. Rồi các bạn móc đến cái phần góc này thì mình sẽ hướng dẫn tiếp nha. Rồi đến cái phần góc này thì các bạn cũng sẽ móc cho mình là 3 mũi đơn vào cùng một chân ha. Rồi tiếp theo thì các bạn nè, một lỗ thì mình sẽ móc tương đương là một mũi đơn, sau đó gặp cái phần góc á, thì mình sẽ móc là 3 mũi đơn vào cùng một lỗ này ha. Lặp lại tương tự đến đây nha các bạn. Rồi sau đó các bạn móc về đây. Khi đến cuối nè, mình sẽ hướng dẫn tiếp nha. Rồi các bạn sẽ móc thêm một mũi cuối vô trong cái chân đầu tiên cho mình ha. Cái này nó sẽ hơi khó một tí nha, tại cái sợi dệt bóng này nó đã to hơn sợi dệt rồi đó, mà mình móc cái này, cái lỗ này nó nhiều mũi cho nên là sẽ khó hơn là những cái lỗ đây. Các bạn sẽ chừa cho mình cái đoạn dây này hơi dài xíu đi, mình cũng chưa biết là mình sẽ dùng cái sợi này ráp với cái phần nào á, thì mình cứ chừa dài gấp đôi cái chiều dài của cái phần hông ha. Rồi cái phần này là các bạn có thể là mình sẽ dùng kim khâu hoặc là mình dùng kim móc á, mình xỏ cái sợi chỉ qua cái mũi chính giữa luôn nha. Mũi chính giữa là mũi để mình sẽ ráp với các phần khác á. Đây, cái mũi số 1 đầu tiên mà mình móc đó các bạn.
Rồi, vậy là xong cái phần viền của phần hông. Thì cái phần đáy các bạn làm tương tự vậy nha, cặp 2 miếng vô, xong sau đó mình móc viền xung quanh. Tiếp theo là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc cái móc viền của cái phần thân. Thì thân 2 miếng cũng móc y như nhau ha. Các bạn nhớ là đưa cái mặt nhám về phía trước nha. Mình sẽ nẹp chung với cước. Rồi mình sẽ bắt đầu từ phía bên trái. Mình sẽ móc một bính lên, sau đó mình móc tiếp 2 mũi đơn vào chung một cái chân này ha. Rồi vừa móc vừa kẹp sợi thừa nè, rồi kẹp luôn phần cước luôn nha các bạn. Ở đây thì không có một cái nguyên tắc để móc viền nào cả, mình sẽ móc theo cái cảm nhận của mình nha. Ví dụ như mình sau khi mình móc cái mũi này, mình thấy là cái khoảng cách nó còn thưa quá, bị lộ canvas ở phía trước quá, thì mình sẽ tăng mũi lên nha các bạn, là mình sẽ móc 2 mũi đơn vào cùng một lỗ nè. Rồi cái lỗ kế tiếp cũng làm tương tự vậy luôn ha. Ví dụ như mình móc lỗ kế tiếp là một mũi đi, cái xong mình móc cái chân kế tiếp nữa cũng một mũi luôn, nhưng mà mình nhìn lại ở phía trước là xem là có bị lộ canvas nhiều không. Ở đây là mình cảm giác nó bị lộ canvas á, lộ cước nữa nè, thì mình sẽ tháo ra, mình tăng mũi ở cái chân vừa móc lúc trước đó, mình tăng mũi lên. Mà thường là tối đa là 2 mũi đơn vào chung một lỗ thôi nha các bạn. Đó, 1 đến 2 mũi tùy theo mình móc, mà mình thấy nó thưa thì mình sẽ tăng mũi lên ha. Tăng cũng vừa phải thôi, tại tăng nhiều quá thì nó sẽ bị dư thịt nha các bạn. Những cái lỗ nào mà nó gần gần với nhau thì mình thường là chỉ móc một mũi như thế này nè. Đó. Còn cái mình nhìn thấy cái chân này nó hơi xa, cái mình tăng mũi ở đây một cái. Đó. Tương tự như vậy thì mình móc. Rồi, đến khi mà các bạn gặp những cái mà đường ngang thẳng như thế này nè, thì mỗi một lỗ thì các bạn cứ móc cho mình tương ứng là một mũi đơn nha. Thường là mình chỉ tăng mũi những cái chỗ bị cắt đứt như thế này nè, đường cong này nè. Còn những cái thẳng thì mình cứ móc một mũi, là một lỗ là một mũi nha. Tương tự như vậy thì các bạn móc đến cái lỗ này, cái lỗ mà ngang cái này nè, thì mình sẽ móc là 3 mũi vô chung một cái chân móc này ha. Thì đến đây, sau khi đến đây thì mình sẽ hướng dẫn các bạn tiếp ha. Rồi bây giờ mình đến cái phần góc nè, mình sẽ móc 3 mũi đơn vào cùng một chân ha. Tiếp theo các bạn sẽ móc thẳng qua nha. Đến khi mà mình đụng đến cái sợi cước á, thì mình sẽ chập 2 sợi cước lại, mình móc luôn một lúc.
Rồi mình sẽ móc thêm một mũi đơn cuối cùng vô cái chân đầu tiên nha. Mình cũng sẽ chừa cái sợi dây dài gấp đôi cái chiều dài này nha các bạn. Cái này các bạn, nãy mình chỉ các bạn rồi đó, là mình có thể là dùng cái kim khâu mình xỏ qua thì nó sẽ nhẹ nhàng hơn. Còn nếu như mà bạn nào quen á thì mình chỉ cần mình xỏ cái kim móc ngược cái mũi ha, xong sau đó mình kéo. Ôi, rồi tuột cái phần cước mà dư á, nó bị lú ra như thế này nè thì mình sẽ cắt nha các bạn. Nó còn lú nữa thì mình cắt tiếp. Rồi tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn thêu nha. Cái sợi này mình xỏ qua nè, rồi các bạn nhớ là dùng lửa mình hơi cái hai đầu lại nha, hai cái đầu dây lại hơi nhẹ thôi, mình đừng có làm cho nó quéo nhiều quá. Quéo nhiều quá mình kéo này nó sẽ bị dướng chỉ ha, kéo qua cái lỗ này sẽ bị dướng. Rồi ở đây mình hướng dẫn theo cái phần đáy nè, rồi một lát mình sẽ hướng dẫn theo cái phần hông ha, còn phần thân thì mình sẽ nói sau. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu từ phía bên tay trái nè, mình xỏ qua. Cái này theo có một màu cho nên là rất là dễ luôn, đơn giản. Mình đi thì thường là hai mũi một lần kéo như thế này nè, nhưng mà cái sợi này á, do cái sợi nó dẹp á các bạn, cho nên là mình phải thường xuyên á, cái mình phải sửa cái mũi này ha, nó hay bị dặn dẹo như thế này nè, cho nên mình phải hay sửa lại. Đó, như vậy khi các bạn thêu đến đây xong mình sẽ hướng dẫn các bạn quay trở lại nha. Nãy mình quên nói là khi mà vừa thêu á, thì mình phải vừa kẹp cái sợi dây bên dưới ha, để mình giấu cái sợi thừa cùng lúc với mình thêu luôn á. Hồi nãy mình quên nói với các bạn là khi mà mình lấy cái sợi để mình thêu như thế này á, mỗi một sợi như vậy là chiều dài tầm khoảng từ 1m6 ha, chiều dài khoảng 1m6. Các bạn đừng có lấy cái sợi dây quá dài, tại vì dài quá thì mình kéo nó rất là lâu á, mau chán lắm. Còn lấy ngắn quá thì mình cứ phải nối sợi vô ngoài. Lâu lâu thì mình cũng phải làm như vậy nè, cho nó đỡ bị xoắn. Rồi mình đi xong nửa hàng rồi, bây giờ mình quay trở lại ha. Khi thêu sản phẩm á, thì mình muốn cho cái mũi thêu nó đều, nó đẹp á, thì mình phải đi một cái hàng dài như thế này nè, xong mình đảo lại, chứ mình đừng có kiểu thêu mũi nào ra mũi đó, thì cái đó
mình cảm nhận là cái mũi thêu nó không có đẹp bằng là mình đi một cái đường dài xong rồi mình quay lại nha. Cái này nó cực á, nó cực một cái là mình phải sửa cái mũi hoài, nhưng mà được cái là cái sợi bóng á, mình kéo nó rất là mượt ha. Rồi đến cái hàng mới thì các bạn cũng sẽ đâm kim từ bên trái qua, các bạn lại đi thẳng một thêm cái đường như vậy. Mình cứ vậy mình làm hoài ha, đến khi nào mà mình gặp cái lỗ mà mình cần bỏ cái chỗ để mình dặn cái chân đế đó các bạn. Như cái lỗ này ha, cái lỗ này là sai nè, mình bỏ cái lỗ này, mình lấy lỗ này nè. Khi nào đến đây thì mình sẽ hướng dẫn tiếp nha. Còn bây giờ thì các bạn cứ bắt từ bên trái, các bạn khâu qua rồi trở lại. Đây mình đã thêu đến cái chỗ này ha. Thì khi mình gặp cái lỗ mà mình đã chấm cái mực xanh như thế này nè các bạn, mình sẽ không có xỏ kim vô đó nha. Đây, cái ví dụ như cái kim mình mà nó xỏ vào chỗ này nè thì các bạn ngưng ha, các bạn nhớ là bỏ qua cái lỗ này, các bạn đi cái lỗ kế tiếp ha. Rồi cái lúc mà mình quay trở lại các bạn cũng làm tương tự luôn nha. Đó, mình không có chọt cái kim vô trong cái lỗ này ha. Rồi đến cái hàng kế tiếp các bạn cũng làm tương tự ha. Cái mũi nào mà mình đưa kim vô ngay trong cái lỗ này thì mình cũng không có làm ha, bỏ qua. Rồi mình quay trở lại cũng vậy luôn nha các bạn. Các bạn thấy là sau khi mình thêu xong rồi chỗ này nè, đó vẫn còn một cái lỗ trống ở đây ha, để mình đưa cái con vít vô. Rồi như vậy là mình đã hướng dẫn xong cái phần thêu bỏ lỗ này rồi. Thì khi mà kết thúc thì các bạn chỉ cần mối một cái kết thúc thì mình chỉ cần mối lại, xong sau đó mình sẽ luồn cái sợi chỉ thừa vô trong những cái đường nối mà khi mình gặp hai cái ví dụ như mình mối sợi này các bạn, đây là những cái đường mình sẽ nối cái sợi mới vô á, thì mình sẽ chập hai cái sợi dài á, thì ở đây nó sẽ có một cái đường bự như thế này nè, thì mình xỏ vô cho nó gọn gàng thôi ha. Tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn các bạn bỏ lỗ ở trên cái phần hông túi á, hông túi tại vì mình có cái đường cắt á, mình sẽ hướng dẫn các bạn xử lý. Ví dụ như khi mà mình đang thêu bình thường nè, đến gặp cái lỗ đầu tiên á, thì cái đường thứ nhất của mình đi đến đây, mình sẽ đi luôn 3 cái mũi nhỏ ở đây ha các bạn. Sẵn cái đường mình đang đi nè, mình đi luôn qua 3 cái mũi này. Rồi khi mình cái mũi này là mình sẽ không có kiểu thêu bình thường được, mà mình phải thêu cho nó cố định cái sợi dây nó nằm yên một cái chỗ bên phía bên này ha. Rồi,
kim ra ngoài đó. Rồi những cái mũi sau thì các bạn thêu bình thường nha. Vậy mà nó còn bị tụt nè các bạn, nó bị chạy cái sợi qua bên kia. Cái sợi dẹp bóng này nó cứ bị xoắn hoài. Nhiều khi mình đang quay phim mình không có tiện sửa là tại vì tốn thời gian á, cho nên mình ít có sửa trên điện thoại. Lúc đang quay phim mình không có sửa được. Rồi mình thêu trở lại bình thường. Đó, thì khi mà các bạn lát nữa mình đi đến cái đường mới ha, cái đường mới này nè, đó, các bạn đi đến đường mới thì các bạn đi đến đây, các bạn nhớ cũng là đi cái mũi tương tự như bên này nè. Tại vì cái chỗ này nó đứt rồi, mình không có thể mình đi theo kiểu bình thường được, cho nên mình phải cố định cái mũi nó. Đó, vậy xong các bạn đi đến đường mới. Đến cái đây các bạn thấy cái 3 mũi lẻ này mình cứ thêu nó. Lỡ mà cái đường này có quên á thì mình đi đến cái đường bên đây, đi đường bên đây nó kế bên nè, cái mình đi qua cho nó gọn. Chứ mình không có để cái sợi dây của mình nó dướng chỗ này được ha, mình phải bỏ trống nó để mình lắp cái khoen vô á, cho nên phải đi như thế này nha các bạn, chứ không thể nào mà đi một đường thẳng ở đây. Rồi như vậy là có hai cái phần lưu ý về cái phần thêu đáy, bỏ lỗ này phần hông. Đến cái phần thêu của cái phần thân chính đó các bạn. Thân chính thì mặt sau thì mình sẽ thêu đều hết ha, nguyên mặt luôn. Còn mặt trước thứ nhất là tại vì mình muốn cho nó có cái khoảng trống này nè, để mình ráp cái phần này vô, mình dễ nhìn thấy, mình cảm giác là mình sẽ nhìn thấy ở phía bên kia các bạn. Thứ nhất là mình dễ nhìn thấy phía bên này để mình khâu cho nó dễ ha. Cái thứ hai là mình muốn cho nó nhẹ lại. Thật ra thì nó nhẹ cũng không có nhiều hết trơn á, nhưng mà nó đỡ tốn thời gian của mình nữa, cho nên là mình đã cắt một cái miếng giấy. Mình quên đo cái đường kính nó bao nhiêu rồi, đợi mình xíu. Các bạn cắt cho mình một miếng giấy, cái đường kính nó tầm khoảng 9.5 cm này các bạn. Đó. Các bạn làm đường kính nó phải nhỏ hơn cái phần vòng tròn của cái bông này nha các bạn, nó nhỏ hơn vậy ha. Rồi các bạn sẽ tìm cho mình cái điểm giữa của sản phẩm từ trên đây xuống đây. Đó, từ đây qua đây nó phải đều nhau hai bên, các bạn chấm một cái cho mình ha. Sau đó các bạn khoét cái lỗ này nè, khoét cái lỗ này các bạn ịn vô. Đó, các bạn thấy cái chỗ chấm ha. Đó, các bạn lấy mực bút lông các bạn vẽ vòng tròn. Mình vẽ vòng tròn xong rồi thì mình sẽ thêu theo đến cái gặp cái đường mực đó, thì mình thêu hết cái đường mực đó thì thôi mình trở lại. Thường là mình sẽ đi cái đường ngang như thế này nè, đó, đi đường ngang vòng tròn hết. Đường kính 9.5 ha, các bạn có thể làm 9 chấm hoặc là 10 đều được ha, trên là từ khoảng 0.5 đều được ha. Như vậy là đã xong cái phần thêu rồi đó các bạn. Sau khi thêu xong thì mình sẽ hướng dẫn các bạn móc quai, gấp khoen rồi nha. Rồi sau khi thêu xong các thứ rồi, bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn gắn chân đế nha, với lại may dây kéo trước, rồi sau đó mình mới may cái bông vô. Tại vì mình may vô trước cho nó nhẹ đi, rồi cái bông mình may sau ha. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn may dây kéo bên cái phần thân trước ha.
Các bạn khi mà mình xé cái dây kéo ra, các bạn kéo tuột cái đầu kéo ra ngoài luôn ha, cho dễ làm các bạn ơi, chứ để nguyên cái đầu kéo thì rất là khó làm. Bây giờ các bạn sẽ phân biệt cho mình nè, ở trên dây kéo đó, nó sẽ có một cái nút nhọn ở trên này nè, đó là mình cho nó là cái hướng chiều khi mình đưa cái đầu kéo vô đi ha. Thì khi các bạn xé ra thì các bạn chú ý giúp mình, tại nhiều khi cái mặt của dây kéo nó sẽ bị lật tới lật lui và mình không có phân biệt được nó bên nào á. Đó, ví dụ như là cái chiều nhọn này nè, mình sẽ đặt ở bên trái của sản phẩm ha, mình sẽ đi đường vòng như thế này. Thì khi các bạn làm cái dây bên kia đó, đây mình để đây ha, thì cái phần bên này là các bạn, cái phần nhỏ ngắn bên này nè là cái phần mình sẽ may dây kéo á, thì các bạn nhớ nó cũng đặt nó đằng cái đầu đây của sản phẩm luôn ha. Đó, nhớ cho mình nè, có chỗ này nè, các bạn đặt vô cho đúng ha. Thì khi mình may xong thì mình mới kéo lại được. Còn nếu như mình quên, lỡ mình lật ngược chiều á các bạn, kiểu như mình lật ngược đầu là gì nè, đó, thì khi mình may là cái đầu này nó trút xuống nè, thì hai cái nó không có ráp vô được. Các bạn nhìn thấy nè, cái răng dây kéo cái phần nhọn nhọn này nó trút xuống, đó là sai ha. Mình phải sửa lại cho nó hướng lên. Đó, nó hướng lên, cái cục nhọn nhọn nằm ở trên này các bạn, cũng nằm phía bên đầu bên đây này luôn, tay phải chứ, mình nói lộn tay trái ha ta. Đó. Rồi trước tiên thì mình sẽ may cái mảnh thân trước nha. Các bạn phải may lượt trước. Rồi ở đây mình chuẩn bị cái sợi để mình may lượt, nó sẽ khác màu với lại cái sợi màu chỉ nha. Rồi các bạn sẽ dùng kẹp nè, cố định cho mình. Các bạn nhớ cho mình là chừa cái khoảng cách đây, cái khoảng cách này nè. Nhiều khi mình làm thường thì mình làm hay không có đều tay các bạn, mình làm nó cứ sát vô đây hoài à, thì khi mình kéo á, cái sợi nó sẽ dướng vô trong cái đầu kéo nha, cho nên là mình phải chừa cái này cho nó hợp lý. Các bạn bẻ ra cho mình đi, bẻ như thế này nè, tại vì nó bo quá thì khi mình may dây kéo á, cái cọng dây kéo của mình bên cái phần thân trước này thì nó sẽ bị nhỏ, còn bên cái phần hông á thì nó sẽ dài hơn. Lúc đó khi mà mình kéo lại thì phần hông nó sẽ bị dư mũi ha, cho nên rút kinh nghiệm cái túi trước á, mình làm nó bị vậy á. Cái này mình sẽ bẻ cho nó xòe ra như thế này nè. Khi mình may mình cũng cố gắng mình may cho nó xòe ra luôn nha, chứ nó không có bị vừa bằng. Tại vừa bằng là nhiều khi mình kéo vô cái bên này, bên thân này dây kéo nó ngắn hơn bên phần hông. Rồi các bạn chừa cái sợi dây này hợp lý. Cái này tầm khoảng là 4 đến 5 cm đó các bạn. Bây giờ mình kẹp cố định trước nha, rồi từ từ rồi mình may sau. Cái may vòng tròn này nó hơi khó hơn so với cái may thẳng đó các bạn, mình cần phải nhiều cây kẹp. Rồi tương tự như vậy các bạn làm, các bạn nếu như mình không có nhiều kẹp thì mình có thể làm một khoảng xong rồi sau đó mình làm tiếp nha. Còn nếu như có nhiều thì mình cứ làm hết luôn. Rồi mình làm trước một khoảng vậy thôi để mình hướng dẫn các bạn cách làm, cách may luôn. Khi may thì mình chỉ may đến cái chỗ này thôi các bạn, tại vì nếu như mà mình may sang đây luôn thì một lát á, khi mình kéo mình gắn cái đầu khóa vô thì nó sẽ khó kéo nha, cho nên là mình chỉ làm trước khi làm thì các bạn sẽ đánh dấu cái mũi ở giữa cho mình đi, để một lát nữa mình sẽ dễ mình ráp với phần đáy túi hơn nha. 3 mũi đơn móc cùng một chân á, thì các bạn sẽ đánh dấu vào cái mũi ở giữa cho mình ha.
Cái này là cái phần sợi mình may lượt, cho nên là mình sẽ may theo ở phía trong của cái đường móc ha. Khi nào mà mình may cái sợi cước á, thì mình mới may cái đường này nha các bạn. Rồi tương tự như vậy thì các bạn làm đến qua bên đây ha. Thì cái này thấy nó đơn giản thì cũng không đơn giản, nhưng mà khó thì cũng không phải là quá khó. Nhiều khi mình cũng phải làm đi làm lại để cho cái sản phẩm của mình nó vừa ý nhất có thể ha. Dây kéo này là mình đã may xong rồi, các bạn sẽ thấy là cái phần ở trong lúc nào nó cũng sẽ bị co, tại do nó bị dư thịt đó các bạn. Nó phải co như vậy ha, chứ nó thẳng là ở ngoài đây bị thiếu nha. Rồi cái này thì một lát các bạn dùng sợi cước trong á, mình làm một sợi thôi nha. Mình sẽ may theo cái đường này. Cái này có thể là mình cứ may lượt xong rồi mình bỏ qua một bên đi các bạn, tại vì mình sẽ hướng dẫn các bạn bên đây nè, thì cái cách may nó cũng tương tự á, cho nên là các bạn xem luôn cái phần bên này á, rồi mình lát nữa mình đảo là mình may cái miếng này cho dễ ha. Đây, rồi đến cái phần này nè, các bạn sẽ may vừa may dây kéo mà mình vừa may lót luôn cùng một lượt đó các bạn. Đầu tiên thì mình cũng sẽ may lượt dây kéo vô trong cái phần hông này nha. Hồi nãy mình đã nói với các bạn rồi đó, nhớ là mình cái phần bên nhỏ đây nè là cái phần may dây kéo ha. Cái thứ hai là cái đầu nhọn này nè, mình đưa về phía bên tay phải bên đây đó, như vậy ha. Mình sẽ may lượt nha, nhưng mà lúc mà may lượt á các bạn đo cho hai cái khoảng cách này nè nó gần bằng nhau ha. Đó, cái này nó không quan trọng đâu các bạn, một lát mình sẽ chỉ cho các bạn, hướng dẫn các bạn chỉnh lại. Khi mà dây kéo á, hai bên nó không đều thì cũng không sao, phần đầu nó không có đều không sao nha. Đó, mình sẽ dùng kẹp, mình kẹp cố định xong rồi mình may. Nhưng mà cái phần quan trọng là khi may thì các bạn phải hơi vuốt cái vừa may mình vừa vuốt cái dây kéo, tại dây kéo này mình thấy nó có giống như là nó hơi giãn á các bạn, cho nên mình hơi vuốt nó nha. Chứ nếu mình để như vậy mình may luôn á thì khi mà mình lên túi thì mình thấy nó hơi đùng cái phần dây kéo nha. Đó, cái đó là cái phần mình cần lưu ý ha. Rồi mình sẽ may lượt cái này vô trước, rồi một lát này mình mới may thêm cái miếng lót này sau. Ở đây do dây kéo mình may không có đều quá, cho nên là bên đây dài. Nếu mà đúng theo cái mẫu mình muốn á, thì hai cái chỗ này nè, ở đây nó cũng sẽ có một cái chỗ 3 mũi đơn như cùng chân á, thì các bạn đánh dấu vô ha. Thì hai cái này nó phải bằng nhau ha các bạn. Rồi đến cái phần này nó cũng bị lệch dư. Các bạn thấy là cái phơm túi nè, cái phần dây kéo á, nó sẽ bo tròn theo cái hướng của cái sản phẩm ha. Còn cái bên đây á, nó sẽ không có bị cong nha, nó không có bị trùng á. Nếu mà nó bị trùng á thì do mình bị dư thịt dây kéo á, mình phải sửa lại nha các bạn, mình phải kéo căng nó ra thì sản phẩm nó mới đẹp nha. Cái thứ ba nữa là mình may làm sao mình cho cái khoảng cách này nè. Đó, cái khoảng cách này là cũng chưa chính xác, tại vì mình chưa có may cộng cước á, cho nên nó chưa có chính xác đâu nha các bạn. Nhưng mà các bạn nhìn thấy là mình đã kéo cái đầu kéo á, kéo qua kéo lại mà nó thoải mái, nó không bị dướng nha. Giống như cái túi trước mình làm nè, cái này là mình may ngắn quá, mình kéo vô thì cái thịt sợi này nó dễ bị dướng như trong cái đầu khóa nè. Cái thứ hai thì mình bỏ cái này tới khoảng 3-4 mũi lần, mà mình may sát quá thì cái này nó bị nhỏ lại, nó hơi bị ốp ở đây thì nó không có hoàn thiện. Cái này thì mình sẽ tháo ra mình sửa lại đó.
Rồi như vậy là ok rồi, thì mình sẽ bắt đầu mình may chung với dải lót ha. Còn may chung với dải lót ha, bên phần hông á. Còn các bạn nào mình thấy sản phẩm mình chưa được ưng ý thì các bạn tháo ra, bên nào chưa có hoàn thiện thì mình sẽ tháo ra, mình sửa lại nha. Rồi bây giờ mình sẽ cắt bớt cái dây kéo dư nha các bạn. Cái này do hồi nãy nếu như mà mình cố tình mình may mà bằng nhau thì nó sẽ ít lệch hơn, còn cái nào lệch thì mình cứ cắt bỏ vậy thôi ha. Rồi dải lót của cái phần hông là cái miếng mảnh dài này các bạn, có khi mình cắt xuôi, có khi mình cắt ngang cái hoa văn vậy ha, nó không có quan trọng. Rồi bây giờ thì mình sẽ may dải lót này, các bạn sẽ cắt chừa xung quanh cái sản phẩm á, tầm khoảng 1 cm cho mình, 0.8 đến 1 cm tùy theo các bạn nha. Đó, sau đó các bạn kẻ vô trong như thế này là 1 cm nè, các bạn chừa 1 cm thì các bạn kẻ 1 cm cho mình. Đó, mình kẻ theo cái đường dọc như thế này, các bạn gấp vô các bạn cũng kẻ thêm đường dọc 1 cm này. Cái khoảng gấp này nhỏ thôi, tại vì gấp này là hai cái đầu mình chừa á. Mình kẻ sâu là do cái dãy nó hay bị có độ co giãn á các bạn, chiều ngang nó hay có co giãn như nè. Đó, khi may á, thì mình sẽ kéo căng ra chút xíu nha. Rồi bây giờ thì cái đường kẻ này các bạn sẽ đặt thẳng hàng với lại cái đường mình chuẩn bị may nha. Đường mình chuẩn bị may là cái đường sợi dệt này đây. Đó, các bạn sẽ đặt cái đường kẻ này thẳng hàng như thế này, đặt ngược như thế này nè. Khi mình may á, mình lật ngược lại á, thì cái sản phẩm của mình nó sẽ nằm vô như thế này nha. Đó, thì cái này nó sẽ hơi khó cho mình là kẹp cố định dải, nó hơi khó các bạn. Các bạn sẽ gấp vô cho mình ha. Bây giờ mình thử mình chọt cái kim từ trên xuống á. Đó, các bạn chọt thẳng xuống. Đó, thì cái chỗ này là cái đường mà mình sẽ vừa may thì mình cũng hơi căng miếng vải này nè, tại vì á mình không căng nó thì một lát nữa mình may xong á nó sẽ hơi đùng. Rồi tương tự như vậy thì các bạn may đến hết bên đây. Đó, xong sau đó mình cũng gấp lại. Cái này thì nó các bạn thấy chưa gì hết mà mình đã thấy dư nhiều rồi ha, dư nhiều rồi. Xong tới đây thì mình chỉnh tiếp nha, cái nào dư thì mình gấp lại hoặc là mình cắt bớt đi đều được. Mình đã may đến cái phần cuối rồi nè các bạn.
Thì ở đây một là các bạn cắt đi bớt ha, còn hai là mình cứ gấp đại vô luôn đi, khỏi cắt cũng được nha. Ở đây mình cố tình mình cắt cái sợi dây của mình thiệt là dài để mình may được hai lần á, may đường đi rồi may trở lại ha. Tùy theo các bạn muốn may một lần cũng được, tại vì mình muốn nó dùng được bền hơn á, cho nên mình may 2 lần luôn. Ở đây cái nếp gấp của mình nó cũng sẽ chạy ngang cái đường này nè, để một lát là mình có may mình may ngang đây nè, ngang cái đường mình móc á các bạn, cái đường mũi đơn mình móc nha, chứ mình cũng không có gấp sâu vô mà cũng không có tràn lên cái đường này được. Rồi đến đây thôi ha, tại vì nếu như mình ghim cái mũi này thì nó hút nó qua cái này rồi, cho nên mình trở lại nha. Mình đang suy nghĩ mình quên ha, tại vì nếu như mà mình đây mình phải đâm cái kim nó hơi xéo qua chút xíu, tại vì mình còn may cái phần dây kéo ở dưới nữa, mình quên là mình tưởng cứ may giấy lót không á. Đó, rồi bây giờ mình may trở lại ở đây, tới đây rồi mình mối lại, mình mối một cục như vậy lại, xong sau đó cắt sợi đi là được nha các bạn. Rồi tiếp đó là mình sẽ ráp cái phần quai vô trước khi mà mình may lót này nha, để các bạn quên các bạn may lót rồi mất công mình lại tháo ra làm lại ha. Phải ráp cái quai vô trước nha. Các bạn nhớ là sau khi mình may xong thì nhớ cắt cái chỉ lược đi nha, mình hay quên cái phần cắt chỉ lược lắm. Rồi cái này là khi mình may thì mình sẽ bắt đầu từ cái mũi số 2 nè, mình sẽ không có may ngay chân cái kim đánh dấu nha các bạn, tại vì mình lo là mình may xuống dưới đây nhiều quá thì một lát mình khó kéo cái đầu khóa lên á, cho nên mình sẽ bắt đầu từ mũi số 2 thôi nha. Cách may thì tương tự giống như là bên phần hông vậy đó, các bạn may trở đi xong các bạn muốn may trở lại thì tùy theo các bạn, nếu mà thiếu chỉ thì mình cắt thêm chỉ thì mình làm thôi nha. Mình đã may xong dây kéo của cái phần thân trước rồi nè các bạn, bây giờ thì mình sẽ may cái bông vô ha, rồi mình mới may lót. Thì ở đây cái bông này á, mình hướng dẫn các bạn xử lý cái phần sợi thừa trước đi ha. Sợi thừa thì nó sẽ có cái sợi ở trên cái phần cánh nè, mình đã móc nè, các bạn sẽ luồn xuống dưới nha. Ở đây thì mình muốn luồn hàng nào cũng được nha, tại vì nó xuống dưới đây rồi thì cũng khó mà bị nhìn thấy. Cây kim khâu này mũi nó hơi nhọn á, cái đấy dễ bị dướng ghê. Các bạn luồn thêm dài mũi nữa nha. Ở đây cái sợi này đủ dài cho nên mình sẽ buộc hờ nữa thôi các bạn, chứ không có cần phải buộc siết chặt quá đâu. Đó, cắt bớt dây đi. Còn cái sợi dài này thì mình để ráp chung với phần thân trước ha. Rút kinh nghiệm
cái túi trước mình may cái bông nó bị méo một bên. Giờ túi này thì mình sẽ may lượt trước ha các bạn. Mình sẽ lượt trước. Cái phần lượt này thì mình chỉ cần cố định tầm khoảng từ 4 tới 5 chỗ là được ha. Tùy theo các bạn muốn đặt cái bông mình nó cao hay thấp là tùy theo các bạn nha. Ở giữa sản phẩm hay gì đó. Nói chung cái phần chiều cao này các bạn có thể đặt sát mí này hoặc là ở giữa sản phẩm. Còn hai bên thì tất nhiên mình phải làm cho nó cân đều ha. Như này. Mình hạn chế mình đẩy cái bông cao quá, tại vì cái bông nó nặng, nó sẽ khi mà cao thì nó sẽ dễ úp về phía trước các bạn, cho nên mình phải vừa sát mí đây là đẹp ha. Rồi cái này các bạn may lượt nha, cái này thì đơn giản mình không có hướng dẫn ha. Rồi mình đặt cái mặt ở phía dưới, các bạn nó xòe hết cỡ rồi nó sát vô trong cái thân trước như thế này luôn ha. Đó. Sau đó mình sẽ dùng cái sợi dây mình may 4 điểm như thế này để cố định thôi. Rồi bây giờ mình mới bắt đầu mình may vòng tròn nha. Đó, tương tự như vậy thì các bạn may đến hết cái vòng tròn này thì mình sẽ thắt cái mối gút để mình kết thúc cái sản phẩm nha các bạn.